저희는 베트남 연습생 다이버스입니다. 어쨌든 경쟁인 거잖아, 그죠? 5명만 우리가 멤버가 될 수 있고 결국은 2명은 이제 다른 길을 가야 될 수밖에 없는. 일단 좀 고생했고 준비하느라고 이제 내일 애쓰는 모습은 내 충분히 와닿는 것 같아. 그런데 중간중간에 이제 실수한 사람들도 본인이 잘 알 것 같은데 본인이 뭘 잘했고 뭘 잘못했는지 그 표정이 어땠는지 조금씩 아쉬운 부분들이 보였고, 근데 그럼에도 불구하고 이 더운 날씨에 한국까지 먼 나라 와가지고 이렇게 고생스럽게 최선을 다해주는 모습이 너무 보기 좋았어. 진짜 좋은 결과가 있었으면 좋겠다. 네, 감사합니다. 여기서 고생하고 연습하고 이런 팀워크도 만들고 이런 기억을 가지고 베트남에 돌아가서 진짜 멋진 다이버스로 진짜 멋있게 활동을 했으면 좋겠다. 네. 물론 목표가 1등이고 스타가 되는 게 목표이겠지만 어쨌든 그런 지금 꿈을 꾸고 있는 거잖아요. 그치? 그런 꿈을 향해서 계속 한 발짝 한 발짝 이렇게 다가가는 너희들의 모습이 굉장히 진심으로 나는 이제 감동적이고 멋지다고 생각해. 그래서 꼭 좋은 결과가 있었으면 좋겠다. 감사합니다. 감사합니다. 자, 아무튼 수고 많았고 그 일주일 후에 라이브 평가 무대에서 그 최종 결과가 이제 발표가 될 거예요. 그때까지 경한 마음으로 잘 준비해 주면 될 것 같아요. 네, 알겠습니다. 저도 이제 처음 한국에 왔을 때부터 그리고 오디션 볼 때부터 봤던 친구들이라 사실은 평가라기보다는 이 좀 마음이 되게 좀 남다른 것 같아요. 이렇게 많이 성장한 모습을 보니까 되게 기분이 좋고, 그렇게 보니까 이렇게 찢어진 청바지 안에 이렇게 막 물 받친 것도 보이고 이런 거 보니까 마음이 되게 아프네요. 감사합니다. 네, 고생하셨습니다. 다들 눈물을 흘리셔서 평가를 하기에는 좀 미안하고요. 가수는 일상생활보다 무대에서 더 이쁘게 보여야 하는 거잖아요. 그러려면 어떻게 하면 동작, 목소리가 더 매력적으로 보일 수 있는지 어떻게 많이 생각해 주시면 좋은 결과 생길 겁니다. 감사합니다. 네, 알겠습니다. 감사합니다. 각자 한마디씩 하고 싶은 말 있으면 한번 해볼까? Cảm ơn anh đã chăm sóc chúng em. Cảm ơn mọi người đã cho chúng em cơ hội được sống hết mình trong những tháng training vừa qua ạ. Divers luôn là một, chúng em luôn là một. Cảm ơn công ty đã đưa chúng em lại với nhau. 안녕하세요. chúng tôi là Divers. 감사합니다. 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 Thực sự mà cảm xúc của tụi em lúc mới đến đây thì chắc ai cũng như nhau, đó là cảm giác mới đầu đã bị sốc khi mà phải theo những cái lịch trình mà bọn em từ trước giờ không nghĩ tới nó lại khắc nghiệt đến như vậy á. Ai cũng gọi là phải hòa nhập để thích nghi với cái áp lực đó. Đến tận bây giờ thì nó đã quen dần và cảm thấy bây giờ rất là thoải mái, đúng không? Coi đây là nhà luôn rồi, tại vì ngày nào cũng tới. Ngày nào nó cũng là một cái lịch trình như thế, ngày nào cũng là khó khăn như thế, cũng quen hết rồi đúng không? Hồi xưa ấy, mỗi lần thức dậy mà em nghĩ đến việc là em phải gặp mặt anh Tú ấy, em rất là hụt hẫng, thất vọng. Thì bây giờ anh cũng vậy luôn á. Trời ơi, sáng sớm thức dậy mà nghe cái giọng của ổng. Dậy đi mấy đứa. em rất là buồn, em rất là chán nản, không động lực để đi tập ấy. Nhưng mà bây giờ em dần quen rồi. Anh rất là đồng cảm với hai bọn em nếu mà bọn em ghét anh Tú ấy, tại vì anh cũng cảm thấy như thế. Không phải là ghét mà là không Mà ưa. là- Bạn nói đi, bạn nói đi. Nói chung là lần đầu tiên em sang Hàn Quốc, sang rất là thích nhưng mà
chỉ sang được hôm đầu tiên thôi, chỉ được một lúc thôi. Đến lúc sau thì ngày hôm sau ấy, có phải chuẩn bị tinh thần để đi tập ấy, thì bắt đầu lo này, với cả em không quen nữa. Anh có thấy Hoàng áp lực? Em chưa bao giờ nghĩ là em có thể nhảy được, bởi vì là đợt đầu sang thì em không tập được ấy, em nản, em định bỏ cuộc rồi, mà em nghĩ là em đã cố gắng hết tất cả mọi thứ vì đã ước mơ và đam mê của em rồi, nên là em phải cố gắng hết sức mình và em không được nản. Em nghĩ thế là đấy là làm động lực ấy. Không, thật sự thì lúc đầu á, khi mà hai đứa này vô á, thì phải kèm cho hai đứa đó bài mới đúng không? Kiểu là Cường thì có kinh nghiệm về nhảy rồi cho nên là nói một vài lần thì nghe. Còn Hoàng thì tại vì anh biết là em từ múa chuyển sang nhảy rất là khó, cho nên là anh cứ phải kèm cặp em nhiều hơn. Cho nên là lúc đó anh có hơi lớn tiếng với em nhiều là tại vì anh chỉ muốn tốt cho em thôi. Ai ở đây cũng vậy hết mà. Ôi đợt đầu ấy, em bảo là thể lực em khỏe lắm em. Mọi người nhớ không? Mở bài thể lực ấy chưa được đầy 3 phút nhảy chạy ra ói. Chở xanh mặt xanh mày ói. Thanh nộ. Em tốt thể lực lắm. Em dẻo dai. Dẻo dai thật nhưng mà thể lực không tốt lắm. Nói chung là kiểu đợt đầu ấy, sang thì em cứ nghĩ là rất là bình thường, kiểu giống như em học múa thôi. Cũng có vất vả nhưng mà em không nghĩ là nó vất vả như thế này, hiểu không? Rồi cái quãng thời gian mà em mệt mỏi nhất là lúc nào? Chắc cái lúc mà nghe được giọng ông Tú á. Dậy đi! Dậy đi! Này rồi nghĩ lại cái cảnh sau này không được nghe cái giọng đấy nữa đi. Thì sẽ có một giọng khác. Nếu mà thằng này mà không nghe được giọng ông Tú chắc nó không dậy nổi đâu thiệt. Thật sự sáng nào muốn khan tiếng luôn. Anh Tú biết Amidan vì em đó. Kiểu đặt bao nhiêu cái báo thức cũng không bằng cái giọng của ông Tú hả? Đừng có mà nói như thế, anh bị trước Avidan từ trước rồi. Đức sao? Thời gian mệt mỏi nhất là lúc nào? Thời gian mệt mỏi nhất chắc là lúc mà các bài dồn dập Đúng rồi. Sợ kinh khủng luôn đấy. Áp lực. Không nhớ kịp, nghĩa là đang nhớ bài này xong sang bài kia kiểu bị loạn hết cả lên luôn. Tập rất nhiều bài nhưng mà không tập được, không theo kịp ấy, cảm giác rất là khó chịu, mệt mỏi vô cùng. Càng muốn cố tập thì không tập được. Em phải tập trung mỗi lần em tập, cho nên là đừng có gấp gáp gì hết, em cứ từ từ thôi mọi người sẽ đợi em. Thực sự thì người em cảm ơn đầu tiên chính là anh Phú. Từ một người chưa biết cái gì hết, xong anh Phú giúp đỡ này, anh Phú nói. Những cái lúc tập thì em rất là buồn, nhưng mà thực sự là phải cảm ơn anh rất là nhiều, có những cái lời nói đấy thì em mới có thể cố gắng được hơn. Sau đó thì có anh Huy hay động viên và quan tâm em lúc em buồn. Có cả anh Tú nữa, còn hay bảo em là cái này không được, cái này không được, cái này phải như này, hay nói em, dặn em những cái điều mà em chưa được biết. Thì em biết ơn rất là nhiều với ba anh ở đây. Còn em thì muốn cảm ơn anh Tú đầu tiên. Tại vì anh Tú như một người anh của em và luôn quan tâm và nhắc nhở em và luôn động viên mỗi khi em cảm thấy chán nản hay là buồn bã gì đấy. Còn người thứ hai em muốn cảm ơn là anh Phú. Nhóm mà có gì đó, anh Phú luôn là người kéo tinh thần của nhóm lên để nhóm tập luyện tốt hơn và hiệu quả hơn. Nói gì kìa? Em thực sự rất là cảm ơn anh Đức vì cái khoảng thời gian đầu tiên thì em cũng khá là khó hòa nhập. Chỉ lúc đấy em chỉ có mỗi anh ở bên cạnh cho em một cái chỗ dựa tinh thần để em có thể cố gắng để đi tiếp. Sao? Còn em thì chắc là em muốn cảm ơn anh Phú. Mặc dù em biết bản thân em là một người rất là cứng đầu, em không bao giờ chịu nghe người khác cả. Em cứ phải cãi trước đã rồi em mới nghĩ sau. Em biết điều đấy. Nhưng mà anh Phú thì rất là thông cảm cho em. Anh ấy biết tính em như thế, anh không chấp. Sau rồi thì cũng giúp em dần, khiến em có thể phát triển và tiến bộ hơn nhiều. Với là dung hòa được cái tôi của mình với những cái kiến thức mà anh Phú anh từng học được và kinh nghiệm anh từng có, anh truyền lại cho em để em hòa nhập được cái tôi của mình để có thể có khả năng phát triển bản thân tốt hơn. Còn mình Em chỉ biết cảm ơn tất cả mọi người tại vì có mọi người ở đây thì mới có Diverse. Anh thì cũng kiểu giống Bình một chút, đó là mỗi đứa ở đây anh đều phải học ở mỗi đứa một cái gì đấy. Không biết mấy đứa nghĩ nào nhưng mà nói chung là anh cảm ơn mấy đứa vì cái quãng thời gian qua mà mình trải qua với nhau. Về phần Phú á, thì tại vì ước mơ của Phú là được debut. Phú là biết ơn tất cả mọi người đang có mặt ở đây. Đặc biệt cảm ơn Bình vì những thời gian đầu thì không có em chắc là anh không trụ nổi, tại vì anh cũng là một người khá là khó hòa nhập, cho nên là cảm ơn em rất là nhiều. Cảm ơn bé Đức là tại vì em làm nhạc đúng không, cho nên là anh rất là hay nhờ em làm nhạc, em vẫn rất là sẵn lòng giúp anh, cho nên là anh rất là cảm ơn em. Còn Huy thì có qua có lại, anh giúp em được phần nhảy
phần hát, về chuyên môn thì em giúp anh được phần tư duy. Thật sự anh rất là ngưỡng mộ tư duy âm nhạc của em. Nói chung là cảm ơn tất cả mọi người, cảm ơn mọi người rất là nhiều. Chàng pháo tay. Cảm giác như là ngày nào cũng là một kỷ niệm đẹp ấy. Vậy em có bao nhiêu cái kỷ niệm đẹp ạ? Không sao. Chắc chắn sau này khi mà mình nhìn lại nó sẽ là một cái kỷ niệm nó đẹp và nó vui, đúng không? Và có không ở đây nữa hay là như thế nào đấy thì vẫn là anh em. Thì nói chung là cái kỷ niệm mà đáng nhớ nhất sẽ là cái kỷ niệm mà mình đi cùng với những người mình trân trọng nhất. Một ngày là anh em, mãi mãi là anh em. Thôi, dù kết quả sao đi nữa thì mọi người cũng đã làm cố gắng hết sức bản thân, hết sức với cái cố gắng của bản thân rồi. Chẳng có gì để hối hận cả. Cố lên mọi người ơi. Mọi người cố gắng. Nói chung là đi được tới đây thì đã rất là cố gắng rồi. Cho nên là thôi, dù thế nào cũng vui lên, đừng có khóc nữa. 1, 2, 3. Diverse Fighting! Sau tất cả, mình lại trở về với nhau. Xin chào tất cả các bạn, mình là Happy Vitamin của Diverse. Và Hiện tại thì Diverse đã xong một mission cuối cùng và chúng mình đang chuẩn bị cho một sân khấu cuối cùng cực kỳ đặc biệt đó. Hãy chờ ngày chúng mình trở về nha. Và mọi người hãy luôn luôn ủng hộ và theo dõi chúng mình nhé. Các bạn nhớ rằng chúng mình luôn có một cái hẹn sắp tới nhé. Mình chỉ muốn nói đó là các bạn luôn ở trong team tụi mình và mong rằng chúng mình cũng ở trong team các bạn.